Alors, parfois dans notre vie, nous souffrons beaucoup. Nous nous posons la question, pourquoi la croix? Pourquoi on doit aimer la croix? On doit aimer la croix parce qu'elle est le symbole de l'amour et du sacrifice de Jésus-Christ pour l'humanité. Elle nous rappelle que Jésus a donné sa vie pour nous, sauver du péché et nous ouvrir le chemin vers Dieu. La croix est aussi un signe d'espérance, montrant que la souffrance et la mort ne sont pas la fin, mais qu'elle mène à la résurrection et à la vie éternelle. En aimant la croix, on accepte l'amour de Dieu et on s'engage à suivre le Christ dans la foi, l'humilité et la confiance. Thánh giá là biểu tượng của đau khổ, nhưng mà chúng ta lại tự hỏi rằng tại sao chúng ta yêu mến thánh giá. Chúng ta yêu mến thánh giá vì đó là biểu tượng của tình yêu và sự hy sinh cao cả của Chúa Giêsu dành cho nhân loại. Thánh giá nhắc nhở chúng ta rằng Ngài đã chấp nhận đau khổ và cải chết để cứu chuộc con người, mở ra con đường dẫn đến ơn cứu độ. Hơn thế nữa, thánh giá còn mang ý nghĩa sâu xa về niềm hy vọng rằng sau khổ đau là sự phục sinh, sau bóng tối là ánh sáng vĩnh cửu. Yêu mến thánh giá là chấp nhận tình yêu Thiên Chúa, là sống đức tin với lòng khiêm nhường và tín thác, như cây lúa cúi đầu chờ mùa gặt, như con nước xuôi dòng về biển cả bao la.